là một trong 4 yếu tố chính của tính dục. Bản dạng giới là tập hợp những cảm nhận, suy nghĩ bền vững của cá nhân về giới mà người đó thuộc về. Đa số mọi người đều là người hợp giới. Họ có bản dạng giới hoàn toàn phù hợp với các đặc điểm của giới tính khi sinh. Ngược lại, những người cảm thấy bản dạng giới của họ không hoàn toàn phù hợp với các đặc điểm sinh học của giới tính khi sinh, họ là người chuyển giới. Tháng 5 năm 2010, theo tuyên bố của Hội đồng Quản trị Hiệp hội Chuyên khoa Thế giới về sức khỏe chuyển giới (WPATH), sự biểu hiện các đặc điểm về giới, bao gồm bản dạng giới không thống nhất một cách khuôn mẫu với giới tính lúc sinh, là một hiện tượng mang tính phổ biến và đa dạng văn hóa của loài người, không nên bị đánh giá là bệnh lý bẩm sinh hay tiêu cực. Nhóm này có thể được gọi tên bằng nhiều thuật ngữ khác nhau như gender queer, gender non-conforming, gender fluid. Chúng ta tạm dịch sang tiếng Việt là đa dạng giới. Tính dục của con người cũng thực sự đa dạng và muôn màu. Một ví dụ dễ hiểu là nếu ngày xưa chúng ta chỉ ăn tàu phớ vô cùng giản dị với nước đường và hoa nhài. Nhưng khi hiểu thêm về bản chất của nhiều loại nguyên liệu khác nhau và khả năng kết hợp của chúng, rất nhiều các phiên bản tàu phớ khác nhau đã ra đời. Tàu phớ hoa quả, tàu phớ hạt sen, đậu xanh, đậu đỏ hay trân châu, cho đến những nguyên liệu thú vị khác như cà phê, sữa dừa. Bản dạng giới là yếu tố không thể lựa chọn và mang tính bền vững trước những ảnh hưởng từ môi trường xung quanh. Hiểu biết về bản dạng giới của bản thân luôn gắn liền với trải nghiệm cá nhân cùng với mức độ cởi mở, tôn trọng sự đa dạng trong xã hội. Trong một xã hội chỉ thừa nhận sự tồn tại của các bản dạng giới nhị nguyên như nam và nữ, thì sự tồn tại của các bản dạng giới đa dạng khác hoặc trải nghiệm của những người chuyển giới hoàn toàn không được nhắc đến hoặc bị bỏ qua. Một hiểu lầm khác xuất phát từ quan niệm lâu đời trong xã hội bị ảnh hưởng bởi tư tưởng truyền thống, đó chính là nam phải ra nam, nữ phải ra nữ. Điều này đồng nghĩa với việc khi sinh ra, bạn đã được xã hội trông đợi sẽ có cách hành xử, ăn mặc và tính cách tương ứng với bản dạng giới. Ví dụ, người nam cần mạnh mẽ, gánh vác những công việc nặng nhọc và cần là người trụ cột, đưa ra quyết định trong cuộc sống gia đình. Quan điểm sai lầm về bản dạng giới đa dạng như giới linh hoạt hay không theo chuẩn giới được cho là học đòi theo phong cách phương Tây hoặc theo trào lưu của giới trẻ, dẫn tới áp lực từ xã hội đối với nhóm này luôn luôn ở mức cao, khiến họ trở thành nhóm ít hiện diện hoặc rơi vào tình trạng bị kỳ thị, định kiến và tách biệt xã hội. Trong xã hội Việt Nam thời phong kiến hoặc dưới thời kỳ chiếm hữu phong kiến và đô hộ, những người có bản dạng giới đa dạng thường được cho là có căn hoặc sở hữu một dạng năng lực đặc biệt. Vì thế, đôi khi họ chọn gia nhập vào các thực hành tôn giáo, niềm tin hay tín ngưỡng để nhận được sự đối xử tôn trọng trong xã hội. Ở nông thôn, nam giới ăn mặc như phụ nữ thường được biết đến là thầy phù thủy và được gọi là bóng cái ở miền Nam và đồng cô ở miền Bắc. Rõ ràng, nếu chúng ta nhìn sâu và quan sát thật kỹ trong lịch sử nước nhà và trong đời sống, sự tồn tại của những bản dạng giới đa dạng cho thấy cuộc sống này thật sự muôn màu và không chỉ gói gọn trong hai cực của nhị nguyên nam và nữ. Theo thời gian, hiểu biết về bản dạng giới như là một yếu tố bền vững sẽ phát triển song hành cùng với nhận thức của chính cá nhân cũng như những trải nghiệm xảy đến trong cuộc đời của họ, và chỉ có người đó mới có thể trả lời câu hỏi tôi là ai và giới mà tôi thuộc về.